Xin chào các bạn, hôm nay mình lại tiếp tục chia sẻ với các bạn một món mới nữa, đó chính là món nấm hương nhồi thịt. Mình sử dụng ở đây là 350g thịt ba rọi xay, mình mua ở siêu thị á, nên chắc là mình phải băm lại để cho nó nhuyễn hơn nữa. Để làm phần nhân thịt á, mình còn sử dụng thêm hành tây, hành tím, gừng, cà rốt, hành lá. Và bây giờ mình sẽ đem chúng đi băm nhuyễn hết ha. Hành lá thì mình chỉ sử dụng phần đầu thôi các bạn. Tiếp theo là mình sẽ nêm vô trong đây làm nửa muỗng muối tiêu nè, nửa muỗng hạt nêm, một muỗng dầu hào, rồi 2 muỗng nước tương, một muỗng siro bắp, và cuối cùng là một muỗng bột bắp để tạo cái độ kết dính ha. Và sau đó mình trộn đều lên và cho nó ngấm gia vị khoảng 10 đến 15 phút. Nấm sau khi mình rửa sạch đó thì mình sẽ bỏ cái cùi này đi, vậy thôi à. Rồi sau đó mình nhồi thịt vô như vậy nè, cho nó tròn tròn á, tròn tròn hai cái đầu giống như là con lật đật vậy á. Rồi nổi lửa lên, cho một ít dầu ô liu trong đây coi. Xong rồi mình xếp nấm vô. Và mình nấu trong khoảng 15 đến 20 phút nha các bạn. Mình sẽ cho vô cái phần nước này là một muỗng dầu hào với một muỗng siro nữa để làm sốt ha. Rồi bột bắp hòa với nước và một chút xíu nước nữa cho nó loãng loãng hơn. Rồi sau đó mình rưới cái nước sốt dầu hào đang nóng á, mình rưới lên trên. Rồi, hấp dẫn chưa? Hãy ăn luôn một cục luôn đi. Đó, vết với nước sốt nha. Mời các bạn nha. Cái nấm ngọt ơi là ngọt luôn các bạn. Sực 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 sực. Còn cái thịt thì mềm. Nước sốt vừa ăn rồi các bạn. Ôi rất là ngon luôn. Mời các bạn lần nữa nha. Cái nấm đông cô này thật là ngon luôn các bạn. Mềm, ngọt, hương vị nó hài hòa lắm. Mình hy vọng là các bạn sẽ thành công với món ăn này. Mình thật sự cảm ơn các bạn đã theo dõi video này của mình nha. Và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye!